Ước gì mình chẳng gặp nhau, để lòng không phải đớn đau thế này. Kiếp sau xin được giải vây, tránh xa cái thứ gọi là vật lý tha anh khổ với em nhiều rồi. À quên, xin chào anh em đến với series Unbox học bổng của anh, đầy 3 môn vật lý, đùa anh em đấy, vật lý kỳ 1 anh 9 điểm đó. Nhìn lại anh vẫn không tưởng tượng ra nổi, thôi đấy anh nghĩ anh không qua nổi môn mà thấy éo nào lại là môn điểm cao nhất, còn môn dễ nhất lại là môn điểm thấp nhất. Bịa giờ môn khó là khó trượt, môn dễ là dễ trượt hả anh em? Anh em nào học bên xã hội cân nhắc kỹ trước khi chọn mấy ngành kỹ thuật không lại hỏng như anh đấy, nó vừa khê vừa khoai. Hồi cấp 3 quen kiểu học vẹt rồi giờ lên học hiểu khó quá, giờ chả biết mô tê mù tịt gì, ông nào có đam mê thì hẵng học, chúc anh em 2K8 thi tốt nhá, thôi vì anh học đây. Bye bye, hẹn anh em ở clip sau.